Đây là trận đấu lượt thi đấu cuối cùng của bảng B trong buổi chiều của giải thi đấu năm nay. Trận thi đấu giữa FC Xuân Giao và FC Phú Nhuận. Để quý vị và các bạn tiện theo dõi, tôi xin giới thiệu đội hình thi đấu của hai sân của hai đội. Là sân trong đội hình trong buổi chiều ngày hôm nay như sau: bên phía FC Xuân Giao, thủ môn Lê Mạnh Chiến, số 3 Nguyễn Quang Huy, số 5 Lê Minh Phúc, số 7 Lê Đình, số 10 Lê Đình Danh, số 11 Phạm Văn Cường, số 15 Doãn Văn Quân, số 16 Nguyễn Đức Hiếu. Bên phía các cầu thủ FC Phú Nhuận, đội hình ra sân cùng góp thủ môn Nguyễn Đức Nghiêm, số 3 Nguyễn Kim Sơn, số 6 Nguyễn Văn Lý, số 7 Trần Ngọc Hưởng, số 8 Nguyễn Văn Chiến, số 15 Mai Văn Hoàn và số 22 Lê Đức Hóa. Và trọng tài đã cho hai đội bắt đầu trận đấu. Các thủ Phú Nhuận đang có bóng. Số 3 Kim Sơn. Kim Sơn chuyển cho cầu thủ Đức Hòa. Tuy nhiên là Văn Cường đã phò hết được bên dọc, các thủ FC Phú Nhuận hưởng quả đá biên. Cầu thủ số 3 Kim Sơn, Văn Hưởng, Kim Sơn phối hợp với nhau. Kim Sơn đang bóng, chuyển cho Văn Chiến. Văn Chiến bắt bóng lên ngay, tuy nhiên cú bắt bóng của anh không trúng bóng. Trọng tài xác định cầu thủ Phú Nhuận được hưởng quả phạt góc. Một cú sút ngay của Văn Chiến, bóng đi không chính xác. Minh Phúc bên phía FC Xuân Giao đang có bóng, chuyển cho Văn Cường, một đường chuyền dài của Văn Cường lên cho Đức Huy. Tuy nhiên hậu vệ bên phía Phú Nhuận đã phạm lỗi đối với Đức Huy bên phía FC Xuân Giao. Lê Đình Danh sẽ là người thực hiện quả đá phạt cho các cầu thủ FC Xuân Giao. Một cú sút ngay của Lê Đình Danh, bóng đi lấp bập. Thủ môn Đức Kia phải mất 2 tình huống mới đẩy được bóng ra. Và các cầu thủ FC Xuân Giao tiếp tục được hưởng quả đá phạt góc. Quang Huy sẽ thực hiện quả đá phạt góc cho FC Xuân Giao. Văn Chiến rất khéo léo. Văn Hưởng đã có bóng, không được, bóng lên chân của Đức Hiếu về phía FC Xuân Giao, một đường căng ngang. Quang Huy không qua được Kim Sơn bên phía FC Phú Nhuận. Kim Sơn có bóng, một quả đá biên cho FC Phú Nhuận.
Văn Cường đang có bóng, chuyền cho Minh Phúc. Lê Đình Danh đang có bóng. Đức Hiếu và Quang Huy. Một pha Kim Sơn đã qua người. Đức Hiếu không qua được cầu thủ số 6 Văn Lý bên phía Phú Nhuận. Phạm Văn Cường sẽ thực hiện quả đá biên. Đức Huy đá biên cho các thủ FC Xuân Giang. Văn Cường chuyền cho Quang Huy. Phạm Văn Cường đang có bóng, chuyển cho Minh Phúc về phía Xuân Giang. Lê Đình Danh không qua được Xuân Hưởng. Bóng đi trên Quang Huy. Một đường căng ngang rất nguy hiểm. Tuy nhiên Văn Hoàng bên phía Phú Nhuận đã cắt được tình huống vừa rồi. Bóng đi chân của Văn Ngọc Hưởng. Doãn Quân thực hiện quả đá biên cho FC Xuân Giang. Quang Huy và đánh quán rất hay cho Lê Đình Danh. Một pha che bóng cho Đức Hiếu. Tuy nhiên là thủ môn Đức Hiêm bên phía Phú Nhuận đã bắt được tình huống vừa rồi. Một pha không chế bóng rất trơn của thủ môn Đức Hiêm bên phía FC Phú Nhuận. Rất may quay lại kịp thời để chuyền bóng tình huống vừa rồi. Đức Họa số 22. Một pha sút bóng ngay của Văn Lý bên phía Phú Nhuận. Bóng bật vào người của Lê Đình Danh đi hết bên dọc. Kim Sơn sẽ thực hiện quả đá biên cho Phú Nhuận. Trọng tài xác định bóng chạm chân của các thủ FC Xuân Giao đi hết được bên ngang. Các thủ Phú Nhuận được hưởng quả đá phạt góc. Văn Chiến nhằm đến cái đầu của Kim Sơn. Thủ môn bên phía FC Xuân Giao đang lỡ chớn tuy nhiên Kim Sơn bật lên đánh đầu. Tuy nhiên pha đánh đầu Kim Sơn lại đi trên một dọc bên phía FC Xuân Giang. Doãn Quân chuyền cho Đức Hiếu. Quang Huy không qua được Văn Chiến bên phía Phú Nhuận. Các cầu thủ FC Xuân Giang được hưởng quả đá biên. Quang Huy đang đứng trước quả đá biên. Pha làm tường rất hay của Đức Hiếu cho Quang Huy. Quang Huy sút ngay nhưng mà bóng lại đập chân đầu vệ của Phú Nhuận đập ra. Cầu thủ FC Xuân Giang tiếp tục được hưởng quả đá biên. Lê Minh Phúc, Doãn Quân bật bóng rất nhanh cho Quang Huy. Theo kịp không? Vẫn kịp. Vẫn là Quang Huy. Không qua được số 22 Đức Họa bên phía Phú Nhuận. Ngọc Hưởng Phú Nhuận được bóng không qua được Lê Đình Danh.
Đức Hiếu không qua được các hậu vệ bên phía Phong Hải, bên phía FC Phú Nhuận. Văn Lý một đường truyền thọc khe rất hay cho Đức Họa. Tuy nhiên Đức Họa không theo được tình huống rồi, bóng đi hơi mạnh. Thủ môn Lê Mạnh Chiến bên phía FC Xuân Giao, thủ môn được mệnh danh là Trung Cảm Phá bên phía FC Xuân Giao. Thủ môn Đức Nghiêm thực hiện quả chuyền bóng dài lên cho Ngọc Hương. Tuy nhiên Lê Mạnh Chiến bắt được tình huống vừa rồi. Bóng trúng đầu của Đức Hiếu bật ra. Đức Huy không qua được Văn Hoàn bên phía Minh Phúc đang đi bóng rất hay, nhưng không qua được Văn Lý. Thủ môn Đức Nghiêm đã phóng dài đây. Doãn Quân, đường truyền của Doãn Quân đi đúng vào vị trí của thủ môn Đức Nghiêm bên phía FC Phú Nhuận. Văn Hoàn bên phía Phú Nhuận đang có bóng. Văn Chiến, Đức Họa không qua được Văn Cường bên phía FC Xuân Giao. Bóng đi chân của Đức Quang Huy. Đường truyền đã bị Văn Chiến bên phía Phú Nhuận bắt bài. Đức Họa đang có bóng, chuyển bóng cho Văn Chiến. Văn Hoàn, và tranh chấp rất quyết liệt giữa Đức Họa và Lê Đình Danh. Các cầu thủ FC Xuân Giao được hưởng quả đá biên. Doãn Quân thực hiện quả đá biên cho các cầu thủ FC Xuân Giao. Một pha đá biên của Doãn Quân và Minh Phúc nhảy đánh đầu, bóng sượt đầu của Minh Phúc. Thủ môn Đức Nghiêm đã không cản phá được tình huống rồi. Như vậy là trọng tài đã công nhận bàn thắng vừa rồi. Tỷ số đã tạm thời bây giờ là 1-0 cho các cầu thủ FC Xuân Giao. Người ghi bàn là Minh Phúc bên phía FC Xuân Giao. Thủ môn Đức Nghiêm đang lựa chọn anh chuyền dài lên cho Kim Sơn. Qua đánh đầu chiến thuật của Kim Sơn cho Đức Họa. Tuy nhiên là thủ môn Văn Chiến kịp thời ra bắt được tình huống vừa rồi. Lại là tình huống phát bóng dài của Văn Cường. Đức Họa, Văn Chiến và Doãn Quân tranh chấp rất quyết liệt ở giữa sân. Văn Lý đang có bóng, chuyển về cho thủ môn Đức Nghiêm. Đây là lượt thi đấu thứ 3 của trong khuôn khổ bảng B, lượt thi đấu cuối cùng. Ở hai lượt đấu trước thì FC Xuân Giao và FC Phú Nhuận đều là hai đội phải nhận 2 thất bại. Như vậy là hai đội FC Xuân Giao và FC Phú Nhuận hiện tại đang đứng ở cuối bảng B, và trận đấu này chỉ còn mang ý nghĩa thủ tục đối với hai đội. Và tỷ số này FC Xuân Giao đang tạm dẫn 1-0 trước FC Phú Nhuận. Lê Đình Danh sẽ thực hiện quả đá phạt góc cho FC Xuân Giao. Bóng được truyền về cho thủ môn Văn Chiến với biệt danh Trung Cảm Phá của FC Xuân Giao. Kim Sơn, Văn Chiến chuyển về cho Ngọc Hưởng, và đánh đầu chuyền bóng của Kim Sơn cho Văn Hoàn. Văn Chiến phối hợp rất nhịp nhàng giữa các cầu thủ Phú Nhuận. Tuy nhiên Đức Hiếu vừa lùi về lấy bóng. Đức Hiếu chuyển rất hay cho Quang Huy, một pha sút ngay của Quang Huy. Bóng đi tranh khung thành bên phía
FC Phú Nhuận. Văn Hoàn đang có bóng, chuyển cho Văn Chiến. Kim Sơn. Kim Sơn vừa đã xuất phát hơi chậm so với đường truyền của Văn Chiến. Rất tiếc anh không theo kịp tình huống vừa rồi. Lê Minh Phúc chuyền dài lên nhắm đến cái đầu của Đức Hiếu, không được. Các thủ FC Phú Nhuận theo rất sát Đức Hiếu trong tình huống vừa rồi. Văn Chiến chuyển bóng cho Văn Hoàn. Văn Lý chuyển bóng ra ngoài rất điệu nghệ của Văn Lý. Từ môn Văn Chiến rồi đã bắt không dính bóng. Các cầu thủ FC Phú Nhuận được hưởng của đá biên. Văn Hoàn bồi về cho một pha sút bóng từ xa rất mạnh của Văn Lý, tuy nhiên bóng đi vào xà ngang. Một đường chuyền bóng dài của Minh Phúc cho Đức Hiếu, tuy nhiên tình huống khống chế bóng vai của Đức Hiếu rồi bóng đi lại đi quá xa. Đức Hiếu rất khéo léo, một mình Đức Hiếu trước hai cầu thủ Phú Nhuận. Trọng tài vừa rồi đã thổi phạt lỗi cao chân của Đức Hiếu. Các cầu thủ Phú Nhuận được hưởng quả đá phạt. Văn Chiến, Văn Lý, thủ môn Đức Nghiêm. Văn Chiến đang có bóng. Kim Sơn. Trọng tài xác định bóng đi hết đường biên dọc. Các cầu thủ FC Xuân Giao được hưởng quả đá biên. Minh Phúc, Lê Đình Danh, lại là Minh Phúc, và phối hợp nhịp nhàng với phía sân nhà của các cầu thủ FC Xuân Giao giữa Minh Phúc, Lê Đình Danh và Phạm Văn Cường. Đường chuyền hơi mạnh của Lê Đình Danh trong Minh Phúc. Các cầu thủ Phú Nhuận được hưởng quả đá biên. Đức Họa vừa có pha tình huống tấn bóng qua đầu hậu vệ Doãn Quân bên phía FC Xuân Giao, tuy nhiên thủ môn Văn Chiến đã kịp thời ra bắt được tình huống vừa rồi. Một đường chuyền dài, Quang Huy không qua được Văn Chiến. FC Xuân Giao được hưởng quả đá biên. Doãn Quân đã có bóng, chuyền bóng rất hay cho Lê Đình Danh, một cú sút nhanh của Lê Đình Danh, bóng đi đập nguy hiểm. Thủ môn Đức Nghiêm vừa rồi mất hai tình huống mới cản phá được tình huống bóng vừa rồi. Lại được chuyền dài của các cầu thủ FC Xuân Giao. Bóng thường nhắm đến vị trí của Đức Hiếu bên phía FC Xuân Giao. Lê Minh Phúc, Lê Đình Danh đã có bóng, chuyền cho Đức Hiếu và phối hợp với Đức Hiếu và Doãn Quân rất hợp lý. Đường chuyền cuối cùng của Đức Hiếu cho Quang Huy đã bị các hậu vệ của FC Phú Nhuận bắt bài và cản phá. Một pha qua người của Văn Hoàn, tuy nhiên bóng đã vào sự đập chân của Đức Hiếu đi hết đường biên dọc. Các cầu thủ FC Phú Nhuận được hưởng quả đá biên. Văn Chiến, một đường chuyền bóng cho thủ môn của Văn Chiến, tuy nhiên bóng đập chân của Đức Huy bật lại. Văn Lý vừa rồi đánh đầu định phóng đi hết đường biên dọc. Các cầu thủ FC Xuân Giao được hưởng quả đá biên. Văn Cường, tình huống chuyền dài của Văn Cường đến cho Đức Hiếu. Bên Văn Lý của Phú Nhuận đã đánh đầu phá bóng. Bóng đến chân Quang Huy. Minh Phúc rất khéo léo, tuy nhiên không qua được Ngọc Hường. Đức Họa đã có bóng. Đức Họa và Văn Cường. Một đường chuyền rất hay của Đức Họa cho Ngọc Hường, tuy nhiên Ngọc Hưởng rồi không qua được Doãn Quân bên phía FC Xuân Giao. Các thủ FC Xuân Giao được hưởng quả đá biên.
Văn Hoàn, Kim Sơn, Văn Lý. Các cầu thủ Phú Nhuận phối hợp với nhau bên phần sân nhà và khu vực giữa sân rất ăn ý. Tuy nhiên là những pha đường bóng cuối cùng thì của họ thường là không chính xác. Văn Cường, chuyển bóng cho Minh Phúc, không qua được Kim Sơn. Bóng đi hết được về dọc, các cầu thủ FC Xuân Giao tiếp tục được hưởng quả đá biên. Quang Huy, Quang Huy không khống chế được tình huống rồi. Bóng lên chân của Doãn Quân, cú sút ngay của Doãn Quân. Đức Hiếu đã nhoài chân kê theo, tuy nhiên bóng vẫn đi chệch khung thành bên phía các cầu thủ FC Phú Nhuận. Văn Hoàn chuyển bóng cho Ngọc Hưởng, rất hay. Đức Họa đang có bóng, rất kỹ thuật, một pha tỉa bóng mà ngoài của Đức Họa và góc xa, bóng đập cột dọc, đập hai cột dọc bên phía FC Xuân Giao vào đi vào lưới. Quân bình tỷ số 1-1 cho các cầu thủ FC Phú Nhuận. Lê Đình Danh, Minh Phúc và Lê Đình Danh phối hợp nhau rất ăn ý, rất hay. Một đường chuyền bóng ngay của Minh Phúc cho Quang Huy, tuy nhiên bóng lại sửa lưng Quang Huy. Đức Nghiêm, Kim Sơn và Đức Nghiêm đang phối hợp với nhau. Doãn Quân đã có bóng, bóng trận Văn Chiến, lại là Văn Chiến đang có bóng, không qua được Đức Hiếu bên phía FC Xuân Giao. Bóng hết đường biên dọc, các thủ FC Xuân Giao được hưởng quả đá biên. Doãn Quân thực hiện quả đá biên cho FC Xuân Giao. Một pha che chắn của Đức Hiếu, tuy nhiên là Văn Hoàn rất kinh nghiệm cắt được tình huống bóng vừa rồi. Bóng đi chân của Văn Hoàn, Văn Chiến chuyền bóng ra ngoài rất hay cho Văn Hoàn. Rất tiếc tình huống trả ngược lại của Văn Hoàn trong Ngọc Hưởng lại hơi sửa lưng Ngọc Hưởng một chút. Quang Huy, bóng lên chân của Văn Lý, Văn Chiến, Quang Huy đang có bóng, rất hay. Quang người sút ngay, một tình huống Quang người và sút ngay của Quang Huy, tuy nhiên là hậu vệ Văn Lý phía Phú Nhuận vẫn kịp thời nhoài người đã cản phá tình huống vừa rồi của sút bóng của Quang Huy đã không được gì. Văn Chiến chuyền bóng cho Ngọc Hưởng, chuyền bóng hơi khó, lại là Văn Chiến có bóng. Đức Họa không qua được Doãn Quân, Doãn Quân đang có bóng, chuyền bóng cho Lê Minh Phúc, Lê Đình Danh, Doãn Quân chuyền bóng dài cho Đức Hiếu. Một pha đánh đầu đá bóng rất hay của Đức Hiếu, tuy nhiên là thủ môn Đức Nghiêm về phía Phú Nhuận đã kịp hơi bóng, tuy nhiên bóng đi hơi cao, trọng tài xác định là tình huống rồi pha chạm tay vừa của thủ môn Đức Nghiêm về phía Phú Nhuận là bóng đã đi hết đường biên ngang. Đức Hiếu đã có bóng, Quang Huy chuyển cho Minh Phúc, Minh Phúc sút ngay rất nguy hiểm, một tình huống sút ngay của Minh Phúc, thủ môn Đức Nghiêm rất cảnh giác, anh tung người đẩy được pha bóng vừa rồi. Các cầu thủ Phú Nhuận được hưởng quả đá biên. Kim Sơn, Văn Chiến, Đức Họa, Văn Chiến phối hợp giữa Đức Họa và Văn Chiến. Bóng chân Ngọc Hưởng, pha xử lý rất khéo léo của Ngọc Hưởng, bóng lọt qua lách của thủ môn Văn Chiến và đi vào lưới. Các hậu vệ của FC Xuân Giao đó nhoài người đã phá bóng, tuy nhiên cũng không theo kịp tình huống vừa rồi. Như vậy là Ngọc Hưởng đã ghi bàn thắng nâng tỷ số đến 2-1 cho các cầu thủ FC Phú Nhuận.
Trận đấu được tiếp tục. Lê Đình Danh, Minh Phúc. Các cầu thủ FC Xuân Giao đa phần là các cầu thủ trẻ, cho nên là kinh nghiệm thi đấu cũng như tâm lý thi đấu của các em vẫn cần phải có thời gian để mà dỗ thêm. Các cầu thủ FC Xuân Giao đã dẫn trước, tuy nhiên bây giờ họ lại để FC Phú Nhuận đổi kịp và vươn lên dẫn trước. Tỷ số đang là 2-1 cho FC Phú Nhuận. Văn Chiến, bóng lên chân của Ngọc Hưởng, chuyền cho Kim Sơn. Bóng xác định là quyền đá biên thuộc về các cầu thủ FC Xuân Giao. Lê Minh Phúc chuyền cho Lê Đình Danh. Các cầu thủ FC Xuân Giao đang chuẩn bị thực hiện quả đá phạt. Lê Đình Danh và Quang Huy sút bóng, một pha sút bóng rất nguy hiểm. Quang Huy, thủ môn Đức Nghiêm đã với tay cản phá, bóng đi vào sang ngang. Và đúng lúc này trọng tài Văn Minh đã nổi còi kết thúc hiệp thi đấu thứ nhất, trận đấu giữa FC Phú Nhuận và FC Xuân Giao. Kết thúc hiệp thi đấu thứ nhất, các cầu thủ FC Phú Nhuận đang tạm dẫn các cầu thủ FC Xuân Giao với tỷ số 2-1. Người ghi bàn cho cầu thủ FC Phú Nhuận trong hiệp 1 là Ngọc Hưởng và Đức Họa. Còn các cầu thủ người ghi bàn cho FC Xuân Giao là xin mời quý vị và các bạn tạm nghỉ đi phút trước khi bước vào hiệp thi đấu thứ hai của trận đấu này. Xin mời quý vị và các bạn trở lại hiệp thi đấu thứ hai, trận thi đấu giữa FC Xuân Giao và FC Phú Nhuận. Trên sân số 2 là trận thi đấu giữa FC Toàn Bảy và FC Hải Huyền. Hai đội bóng đang dẫn đầu bảng với sân số 2 đang gặp nhau, và bên sân số 1 thì hai đội đang đứng cuối bảng đang gặp nhau. Ở hiệp thi đấu thứ hai này, bên phía FC Xuân Giao có sự thay đổi người. Số 9 Vũ Văn Hải được đưa vào sân thay cho số 11 Phạm Văn Cường. Bên phía FC Phú Nhuận cũng có 3 sự thay đổi người. Người vào sân bên phía FC Phú Nhuận, người vào sân là số 5 Phạm Mạnh Tuấn, ra sân là số 2 Mai Văn Hoàn, số 4 Mai Văn Hiệp vào sân thay cho số 3 Nguyễn Kim Sơn, số 9 Đỗ Văn 10 vào sân thay cho số 22 Lê Đức Họa. Trở lại với trận đấu, các thủ FC Phú Nhuận đã được hưởng quả đá phạt góc. Đỗ Văn 10 thực hiện quả đá phạt góc, một
pha đánh đầu của Văn Chiến, nhưng thủ môn Văn Chiến bên phía FC Phú Nhuận đã bắt được tình huống đánh đầu của Văn Chiến của bên phía. Rồi. Văn Chiến bên phía FC Phú Nhuận truyền bóng cho Văn Hiệp, tuy nhiên là tình huống chuyền bóng của Văn Chiến quá mạnh, Văn Hiệp không theo được. Và trận chấp rất quyết liệt. Văn Lý Phú Nhuận chuyển bóng cho Văn Hiệp, Văn Chiến, một pha sút bóng rất mạnh của Văn Mười, bóng đi chệch khung thành bên phía FC Giao đôi chút. Lê Đình Danh đang có bóng, đường truyền cho Văn Lý, chuyền bóng lên Ngọc Hưởng đánh đầu lối, tuy nhiên thủ môn Văn Chiến đã bắt được tình huống bóng rồi. Doãn Quân đang có bóng, chuyền lên cho Văn Hải không khống chế được tình huống vừa rồi. Văn Hiệp, đường chuyền bóng của Văn Hiệp đã đặt vào chân của Doãn Quân, bóng đi hết đường biên dọc. Các cầu thủ FC Phú Nhuận được hưởng quả đá biên. Văn Lý sẽ thực hiện quả đá biên cho các cầu thủ FC Phú Nhuận. Văn Chiến đang có bóng, Văn Hiệp chuyền bóng cho Đỗ Văn Mười, Quang Huy FC Giao đang có bóng, chuyền bóng cho Minh Phúc đẩy bóng hơi dài. Thủ môn Phú Nhuận đã bắt được tình huống rồi và phá bóng lên của Lê Đình Danh. Và không chế bóng trượt của Đức Hải, tuy nhiên đường chuyền của phối hợp của Văn Mười cho Ngọc Hưởng đã bị các cầu thủ FC Giao bắt bài. Thủ môn Văn Chiến và đá bóng dài lên phía trên. Văn Lý đã phá bóng hết đường biên dọc, các cầu thủ FC Giao được hưởng quả đá biên. Văn Hải, bóng lên chân của Quang Huy đã không tình huống phạm lỗi, trọng tài xác định không có lỗi của các cầu thủ FC Phú Nhuận. Văn Trong là có bóng, sân trên bóng ướt, Văn Trong đã bị mất trụ trong tình huống vừa rồi. Các cầu thủ FC Giao được hưởng quả đá biên. Quang Huy và Văn Chiến, bóng chân của Doãn Quân. Tiếp tục là quả đá biên cho các cầu thủ FC Xuân Giao. Chuyển bóng cho Văn Trong, tuy nhiên Văn Trong bóng không được tới được chân của Văn Trong. Và sút bóng của các thủ FC Xuân Giao, thủ môn Đức Nghiêm đã kịp thời để bóng ra. Các thủ FC Xuân Giao được hưởng quả đá phạt góc. Quang Huy, một đường đưa bóng xuyên vào phía trong rất lộn xộn, tuy nhiên các thủ FC Phú Nhuận đã phá bóng lên, bóng đến chân của Văn Mười trước mặt anh Lê Đình Danh, một đường chuyền chọc khe của Văn Mười cho Ngọc Hưởng, tuy nhiên bóng hơi sửa lưng của Ngọc Hưởng nên Ngọc Hưởng không theo được tình huống vừa rồi, rất tiếc cho được tấn công vừa rồi của các cầu thủ FC Phú Nhuận. Văn Quân, Văn Trong không được, các thủ Phú Nhuận đã có bóng. Văn
Văn Hiệp không hiểu ý để di chuyển đường chuyền bóng của vừa rồi của Văn Chiến. Văn Hải đường chuyền bóng không bóng tới, lại là Văn Quân có bóng, một đường chọc khe cho Văn Trong, tuy nhiên bóng không đến chân được của Văn Trong. Lại là Doãn Quân có bóng, Minh Phúc và qua người của Minh Phúc rất hay, tuy nhiên không qua được cái cầu thủ thứ ba của FC Phú Nhuận. Cầu thủ FC Số Giao được hưởng của đá biên. Văn Hải, Minh Phúc, chuyển về cho nơi đi danh, không qua được cái đầu của Phạm Anh Tuấn. Để đi danh rất hay, được truyền cho Quang Huy. Rất tiếc tình huống Quang Huy không khống chế được tình huống rồi. Bên phía cầu thủ FC Phú Nhuận có sự thay đổi người. Các cầu thủ FC Phú Nhuận có sự thay đổi người. Số 15 Nguyễn Xuân Tuyển được đưa vào sân thay cho số 7 Trần Ngọc Hưởng. Số 11 Hải Nam thay cho số 8 Nguyễn Văn Chiến. Các cầu thủ để đi danh. Anh Tuấn, Hải Nam, tình huống rất thoáng, Văn Sang đối mặt thủ môn. Một tình huống chần chừ của Văn Trong và cuối cùng một cú sút của Văn Trong đã không qua được thủ môn Đức Nghiêm. Một tình huống chần chừ rất tiếc, rất đáng tiếc của Văn Trong khi trước mặt anh là thủ môn Đức Nghiêm, tuy nhiên anh dùng đi bóng 2 nhịp nữa mới sút, rất tiếc. Rất thoáng, Văn Hải, Quang Huy, Văn Hải và không chỉ bóng hơi dài của Minh Phúc. Văn Mười chuyển bóng Văn Ý, bóng rất thoáng cho Văn Hiệp. Cầu thủ Phú Nhuận được hưởng quả đá biên. Văn Lý, Quang Huy, Văn Hải rất hay, một mình qua hai cầu thủ, rất may các thủ hậu vệ anh Tuấn bên phía FC Phú, Văn Tuyển bên phía FC Phú Nhuận đã kịp quay lại cướp bóng. Quang Huy và chần chừ của Minh Phúc, cầu thủ Phú Nhuận đã cướp được bóng. Văn Hiệp, bóng vẫn trong chân cầu thủ FC Phú Nhuận, tuy nhiên thủ môn Văn Chiến đã ra kịp thời ra phá bóng hết đến biên dọc. Các cầu thủ FC Phú Nhuận được hưởng quả đá biên. Một đường tình huống đá biên cho Mai Anh Tuấn, Phạm Anh Tuấn, tuy nhiên là bóng đi hơi cao, anh Tuấn đã không khống chế được tình huống vừa rồi. Lê Đình Danh là có bóng. Văn Hải, Quang Huy rất nhịp nhàng, không được, các cầu thủ Phú Nhuận đã lấy được bóng rồi. Một cú sút bóng
rất nhanh của cầu thủ bên phía FC Phú Nhuận. Người vừa thực hiện cú sút vừa rồi là cầu thủ số 11 Hải Nam. Hải Nam đã nâng tỷ số lên 3-1 cho các cầu thủ FC Phú Nhuận. Một pha sút nhanh của Văn Hải, tuy nhiên bóng đi vào sang ngang bên phía FC Phú Nhuận. Văn Lý Minh Phúc đang có bóng. Minh Phúc và Văn Mười đã lấy đi bóng rồi, không qua được Minh Phúc. Các cầu thủ FC Xuân Giao được vào đá biên. Doãn Quân để định danh, chuyền bóng cho Minh Phúc. Thủ môn Văn Chiến đang lựa chọn đồng đội để chuyền bóng. Một đường trời chuyền rất khó của Văn Quân cho Lê Đình Danh. Văn Hiệp một pha phối hợp giữa Hải Nam Phú Nhuận bên phía Phú Nhuận và thủ Văn Tuyển, tuy nhiên là và kết thúc cuối cùng thì không chính xác. Lê Đình Danh, Minh Phúc và Hải Nam. Pha sút ngay của Minh Phúc, bóng bật trên hậu vệ phía FC Phú Nhuận đi hết đường biên ngang. Các cầu thủ FC Phú Nhuận có sự thay đổi, xin lỗi, các thủ FC Xuân Giao có sự thay đổi người. Lê Đình Danh được đưa ra nghỉ và số 18 Đức Hà được đưa vào sân thay cho Lê Đình Danh. Thủ môn Đức Nghiêm đã bắt dính tình huống bóng vừa rồi. Hải Nam vừa rồi có một cú sút xa, thủ môn Văn Chiến đã kịp thời nhòi người cản phá tình huống vừa rồi. Bây giờ các cầu thủ FC Phú Nhuận được hưởng quả đá phạt. Đứng trước tình huống này là số 6 Văn Lý. Một pha phối hợp và đá phạt nhanh. Anh Tuấn Phú Nhuận vừa thực hiện cú sút xa. Các thủ FC ra phóng ra. Một pha tổ chức đá biên ngay của các thủ FC Phú Nhuận, tuy nhiên là đã phạm lỗi đá biên. Các thủ trọng tài cho các thủ FC Xuân Giao được hưởng quả đá biên. Và đánh đầu pha bóng lên của Văn Lý. Minh Phúc, Văn Hiệp, Văn Tuyển và Hải Nam. Văn Lý, bóng đến chân của anh Tuấn, bóng lại đến chân của anh Tuấn, chuyền thọc khe cho Hải Nam rất hay. Chậm mất rồi, cơ hội vẫn còn. Một pha sút ngay của anh Tuấn, thủ môn Văn Chiến đẩy bóng ra, tiếp tục là quả đá ngay của FC Phú Nhuận, tuy nhiên bóng đi không chính xác.
Một đường chuyền bóng dài lên cho Văn Trong. Văn Trong không khống chế được. Các thủ FC Phú Nhuận có sự thay đổi người. Cầu thủ số 6 Văn Lý được đưa ra nghỉ, vào sân là số 78 Phạm Đức Duy. Các cầu thủ Phú Nhuận được hưởng quả đá biên lên. Đức Hải chuyển cho Quang Huy. Quang Huy và Đức Duy. Sân trơn bóng ướt, Quang Huy đã không bị mất trụ. Tuy nhiên các thủ FC Xuân Giao vẫn được hưởng quả đá biên. Đức Hải. Văn Hải đang có bóng. Chuyền bóng cho Doãn Quân. Bóng lại đến chân của Văn Hải. Văn Trong đi bằng tốc độ, không qua được anh Tuấn bên phía FC Phú Nhuận. Thủ FK Xuân Giao được hưởng quả đá biên. Tổ chức đá biên rất nhanh. Tuy nhiên cú sút của Đức Hải đã sút trượt bóng. Vừa rồi các cầu thủ của FC Phú Nhuận có sự phối hợp tấn công nhanh, tuy nhiên là Hải Nam đã không theo được tình huống tấn công vừa rồi. Văn Hiệp cho Hải Nam, không qua được Doãn Quân bên phía FC Xuân Giao. Các thủ FC Xuân Giao được hưởng quả đá biên. Đức Hải đã có bóng. Một pha sút ngay của Đức Hải. Bóng đập người Văn Hiệp đi hết đến bên dòng. Các cầu thủ FC Xuân Giao tiếp tục được hưởng quả đá biên. Đức Hải đã có bóng. Chuyền cho Văn Hải, rất kỹ thuật, pha qua người rất kỹ thuật của Văn Hải và thực hiện sút bóng này. Tuy nhiên anh Tuấn đã kịp thời về bóng lót cho các thủ FC Phú Nhuận. Các thủ FC Xuân Giao đã bây giờ được hưởng quả đá phạt góc. Pha qua người rất hay của Hải Nam. Rất tiếc Văn Mười đã không xử lý được tốt được tình huống vừa rồi. Bóng lên chân của Minh Phúc. Đi được bên dòng. Xin lỗi. Cầu thủ Xuân Giao được hưởng quả đá biên. Quang Huy, Văn Trong. Rất hay. Văn Mười. Nhà bóng lại cho anh Tuấn. Một cú sút rất chính xác, uy lực của anh Tuấn bên phía FC Phú Nhuận, và FC Phú Nhuận đã có bàn thắng thứ